Xin chào nha. Hôm nay mình sẽ chế tiếp dùng cái viên pin Tesla này nhá, loại 3,7V, 4,2V này, 30Ah là 30.000 mAh. Mình sẽ dùng nó để chế một cái đèn pin. Viên pin này size của nó là 46950. Ở trên Alibaba tá bạo bán khá nhiều anh em ạ. Mình dùng thêm một bộ chói đèn LED này. Thêm cái chip LED 4,2V nhé. Đấy, cái này là 4,2V, 9,6A và 40W. Mình sẽ cần thêm một cái mạch sạc xả pin 1S. Ở đây mình có mua khá nhiều. Cái loại này là 16A này. Sạc xả 1S. Cái này là 24A. Mã của nó là HXIP 1S 5025 nhé. Cái này 24A luôn, sạc xả tha hồ. Thêm tản nhiệt này nữa nha em ạ. Mình sẽ cần thêm một cái quạt tản nhiệt nữa. Ở đây có cái loại quạt này cực kỳ khỏe luôn. Mình gỡ ra, xoay nó ra nhé, thì được hai cái như thế này. Đấy, mình sẽ lấy một chiếc thôi. Mình cần thêm một cái đầu thu có ống nhựa PVC từ 75 về 48 này. Cái này chúng ta sẽ bỏ được khoảng là cái quạt này, tản nhiệt này, chip LED này và chóa luôn. Đó, tí nó sẽ gọn gàng hơn anh em ạ. Nó như khoảng thế này. Bên pin thì mình sẽ để ở đây. Chỗ này sẽ để cái mạch công tắc này và thêm một cái jack sạc nữa thôi. Mình cần thêm một cái báo vô nữa. Mình dùng ống nhựa này 48 này nhân 1,4mm. Cái ống này anh em ạ, nó lại không vừa bên pin này. Mình sẽ lại phải nong nó ra tiếp. Dùng cái bếp ga cắm trại mini này.
Rồi, như vậy mình kết nối xong. P trừ P cộng này. Cái P cộng nhá sẽ vào công tắc. Qua công tắc này sẽ là lên đèn và lên cái báo vôn này. Và P trừ P cộng vào trực tiếp cái jack sạc DC này luôn. Mình dùng sạc 4,2V này, 2000 mAh là 2Ah đấy, để sạc cho nó nhá. Rồi nha em ạ, như vậy hôm nay mình đã chế xong một cái đèn pin cầm cực kỳ chắc tay luôn anh em ạ. Đèn pin ống nhựa PVC. Ui, cái này mà đập vào đầu thì vỡ đầu luôn anh em ạ. Dùng cục pin Tesla 4,2V 30Ah, chip LED 4,2V 50W nhé. Mình mua là 50W ấy, nhưng mà đo thực nó chỉ có 40W thôi. Mình dùng thêm một cái mạch sạc xả, cái module sạc xả 1S nhé, là 4,2V 24A. Quạt này, tản nhiệt, báo vôn, công tắc các thứ. Ui, sáng thôi rồi luôn anh em ạ. À quên, để mình sẽ đo thử. Có con máy đo lumen này anh em ạ. Mình sẽ đo thử nhá, xem nó được. Đây, ánh sáng hiện tại đang là 1600 2001 này, mình sẽ đo thử cái này. Ui, nó mắc máy luôn thì phải. Ở đây. Mình sẽ chiếu cho anh em nhìn. Mắc máy luôn rồi. Vừa nãy em thấy còn có X100 anh em ạ. X10. Chả biết đo thế nào. Đấy, cái này hơi khoai. Mình nó còn lên X100 nữa là không biết được đo bao nhiêu. Đáng nhẽ nó sẽ phải thông số ở đây thì rõ hơn. Nhưng mà cái lumen này mình dùng con này đo thấy lung tung kiểu gì anh em. Rồi, em lại anh em video sau nhá. Kênh Thất Tặng.com. Chúc các bạn thành công.